bạn, mình là Trang từ channel TU. TU là channel giúp bạn thiết kế và làm chủ cuộc sống. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn cuốn sách này đã giúp làm cho năm ngoái của mình trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều, giúp mình học được cách làm chủ thời gian và năng lượng của mình. Đó là Harvard Business Reviews 10 Must Reads on Managing Yourself. Nó tổng hợp 11 bài viết từ những người mà CEO, entrepreneurs, những người mà đứng trên sàn TED Talk để nói về cách họ đã làm chủ cuộc sống của mình. Thì tiếp theo mình sẽ chia sẻ 3 câu chuyện mà mình thích nhất và cách mình đã áp dụng nó vào cuộc sống của mình. Câu chuyện thứ nhất trong cuốn sách mà mình muốn chia sẻ đó là Management Time, Who's Got the Monkey. Mình thấy khá là thú vị khi mà sách sử dụng cái ẩn dụ về việc mỗi người chúng ta trong công việc đều có những con khỉ trên lưng của mình. Những cái con khỉ đó là trách nhiệm trong công việc, những cái rắc rối, những cái vấn đề trong công việc của mình. Cái xu hướng thường là khi mà nhân viên báo cáo rắc rối và vấn đề cho sếp á, thì họ đang muốn đẩy những con khỉ của họ lên lưng sếp của họ. Người sếp đó không nên tự mình xử lý những con khỉ của nhân viên, mà cả sếp và nhân viên phải cùng hợp tác với nhau để mà siết lại những con khỉ đó. Họ nên cùng ngồi lại xem những con khỉ đó là gì, và những người sếp, nhiệm vụ của họ là đặt ra những câu hỏi để mà giúp gợi ý cho nhân viên cách để giải quyết những cái con khỉ đó. Từ đó sếp sẽ có thời gian để mà lo công việc của mình, còn nhân viên thì sẽ trở nên chủ động hơn trong việc giải quyết vấn đề của họ. Họ còn có thể học được những cái kỹ năng và cách làm việc tốt hơn. Câu chuyện thứ hai mình muốn chia sẻ là Managing Your Energy, Not Your Time. Mình cảm thấy cái này nói trúng tim đen luôn, bởi vì mình cảm thấy ngày 24 giờ mà lúc nào mình cũng bận rộn, không có đủ thời gian ngủ, không có đủ thời gian đi chơi với bạn bè gì hết trơn á. Cuốn sách đã nói rằng là đó là do mình chưa có sử dụng năng lượng của mình một cách đúng cách trong một ngày. Cuốn sách đã suggest để mà sử dụng năng lượng đúng cách thì bạn phải hoàn thiện cái nguồn năng lượng của mình trong 4 khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất là năng lượng thể chất, nên ăn uống, ngủ nghỉ, tập thể dục điều độ. Mình thấy rất là đúng, tại vì những cái lúc mà mình thức khuya á, sáng hôm sau giống như là não nó nhũn ra hết luôn, làm gì cũng không được hết trơn á. Và ngay cả những cái lúc mà sau khi mình tập thể dục xong á, rõ ràng là được thông não, cảm thấy là sảng khoái. Khía cạnh thứ hai của năng lượng đó là năng lượng cảm xúc. Tác giả bảo là mình phải để tâm thấy là mình đang buồn, đang vui, đang cảm thấy áp lực, đang cảm thấy như thế nào, để mà từ đó mình điều khiển cái cảm xúc của mình hướng tích cực hơn. Mình đã học được cách ngồi thiền để điều khiển được cảm xúc của mình. Những cái lúc mà stress á, người ta kêu rằng là IQ bạn sẽ bị giảm xuống một nửa. Mỗi lần mình cảm thấy hơi stress thôi là bắt đầu phải ngồi thiền, ngồi thở, thì ngay lập tức sau đó cảm thấy là nhẹ nhõm hơn và có thể suy nghĩ mọi thứ thông suốt. Cái cạnh thứ ba của năng lượng đó là sự tập trung, focus. Trong một ngày sẽ có những cái lúc mà bạn làm việc một cách hiệu quả hơn và bạn có thể tập trung hơn. Bạn nên để ý cái khoảng thời gian đó là lúc nào và sắp xếp công việc hàng ngày sao cho những cái việc quan trọng là trong cái khung thời gian đó. Ngay cả mình, cái lúc mình tập trung nhất đó là khoảng từ 8 tới 10 giờ sáng, thì lúc đó mình tắt hết wifi, tắt điện thoại và chỉ tập trung hoàn thành cái nhiệm vụ bự nhất, khó khăn nhất trong ngày. Và cuối cùng khía cạnh thứ tư đó là tâm hồn, gọi là những cái gì mà mình value, những cái gì mình thấy quan trọng trong cuộc đời á. Kiểu mỗi tháng mình cố gắng ghi vào một cuốn sổ những cái người đã giúp mình trong tháng trước và viết những cái lời cảm ơn cho những người đó. Tác giả bảo là một khi mà bạn cải thiện được hết 4 khía cạnh đó thì năng lượng của bạn sẽ được sử dụng một cách đúng cách và bạn có thể sử dụng 24 giờ trong cuộc sống bạn một cách hiệu quả hơn. Câu chuyện tiếp theo mình muốn chia sẻ đó là Be a better leader, have a better life. Thì leader ở đây không có phải là trong công việc mà còn về mặt gia đình, mặt bản thân, mặt cộng đồng nữa. Cuốn sách gợi ý rằng là mỗi chúng ta nên tự tìm thấy cách để mà làm chủ cuộc sống riêng cho bản thân. Mình không có copy được qua hết, tại vì mỗi người có một câu chuyện, một sở thích riêng. Cái cách để mà tìm được cái phương thức phù hợp nhất á, mình phải liên tục thí nghiệm qua nhiều phương thức. Bước đầu tiên, phải biết được mình đang đứng đâu, mình muốn thay đổi ở mặt gì. Bước thứ hai, tìm hiểu các phương thức để mà có thể làm chủ thay đổi được cái khía cạnh đó. Bước thứ ba, liên tục thí nghiệm một cách nhanh, ngắn hạn và khoa học để xem phương thức nào phù hợp với mình. Và bước cuối cùng đó là chọn cái phương thức phù hợp với mình nhất và đặt kế hoạch dài lâu để mà
áp dụng nó vào cuộc sống của mình. Giống như hồi đó mình rất là sợ đứng nói chuyện trước đám đông, lúc nào cũng run, cồn cập vậy nè, và mình muốn thay đổi điều đó. Thì có rất là nhiều phương thức giống như là nói chuyện vô gương nè, rồi kiểu thở hay là ngồi thiền gì đó. Từ đó mình mới đặt ra một cái thí nghiệm để xem phương thức nào phù hợp với mình, bằng cách mỗi thứ mình sẽ làm trong vòng 2 tuần thôi. Trong 2 tuần liền, mỗi sáng mình nói chuyện trước gương, 2 tuần liền mỗi sáng mình đều dậy và ngồi thiền. Và cuối cùng mình đã nhận ra là thiền là phương thức tốt nhất để mình có thể điều khiển được sự sợ đám đông của mình. Và mình đã hiểu được thêm là cái gì tốt cho mình, phương thức nào phù hợp với mình, và từ đó mình có thể dùng nó để áp dụng cho tương lai về sau. Thì lúc nãy là 3 câu chuyện mà mình thích nhất trong cuốn sách, nhưng mà sách có tới 11 câu chuyện. Mình để tên ở dưới này để bạn nào thích có thể tự tìm hiểu. 11 cái câu chuyện đó chỉ là 11 cái góc nhìn khác nhau về cách làm chủ cuộc sống. Bạn không có cần phải theo hết đâu, nhưng mà đọc để tham khảo, để xem cách nào mà phù hợp nhất thì áp dụng nó vào cuộc sống của mình. Và nên nhớ, điều quan trọng nhất đó là phải kiên trì theo đuổi được cái phương thức đó. Mình chúc các bạn thành công. Nếu các bạn thích clip này thì hãy like và subscribe để cùng Thi Du làm chủ cuộc sống. Bye!